Năm 1973, giữa lúc đất nước đang có chiến tranh, nữ thủ tướng Israel Golda Meir nói một câu đùa cay đắng. Bà bảo, Moses đã dẫn chúng tôi đi 40 năm qua sa mạc, để rồi dừng lại đúng ở nơi duy nhất trong cả vùng Trung Đông không có một giọt dầu. Một dải đất hẹp ven Địa Trung Hải, rộng hơn 20.000 cây số vuông, hơn một nửa là sa mạc. Không dầu, gần như không nước. Bốn phía là những nước từng muốn xóa nó khỏi bản đồ. Bây giờ, hãy nhìn một con số của năm 2025. Một công ty an ninh mạng tên là Wiz, thành lập chỉ 5 năm trước đó, được Google mua lại với giá 32 tỷ đô la. Đây là thương vụ bán công ty lớn nhất trong lịch sử Israel. Cả 4 người sáng lập Wiz cùng bước ra từ một đơn vị tình báo quân đội bí mật. Quốc gia khoảng 10 triệu dân ấy hôm nay chi cho nghiên cứu và phát triển một tỷ lệ cao nhất thế giới. Có khoảng 135 công ty niêm yết trên sàn Nasdaq của Mỹ, nhiều thứ tư hành tinh. Và xét trên đầu người, không nơi nào trên trái đất có mật độ công ty khởi nghiệp dày như ở đây. Câu chuyện này thường được kể như một phép màu của một dân tộc đặc biệt hoặc nhờ những tấm séc từ Washington. Nhưng đó là cách kể sai. Vì nếu là gen, là định mệnh, thì chính dân tộc đó đã không trải qua thập niên 80, với lạm phát có lúc lên tới 445% một năm. Thứ thay đổi không phải con người. Thứ thay đổi là thiết kế. Và thiết kế đó, hôm nay, mang sẵn một vết nứt bên trong. Hãy nhìn Israel của năm 2024 và 2025. Công nghệ cao chiếm khoảng 1/5 nền kinh tế và hơn một nửa kim ngạch xuất khẩu. Nhưng nó chỉ tạo việc làm cho khoảng 11% lao động. Một động cơ duy nhất đang kéo cả cỗ xe. Đó là mặt sáng. Nhưng cùng bức tranh đó có những con số khác. Năm 2024, lần đầu tiên trong lịch sử, cả 3 hãng xếp hạng tín nhiệm lớn nhất thế giới lần lượt hạ điểm Israel. Cũng lần đầu sau cả một thập kỷ, số việc làm trong ngành công nghệ sụt giảm. Trong chưa đầy 2 năm, hơn 90.000 người đã rời khỏi đất nước. Tỷ lệ nghèo lên tới khoảng 21%. Cứ 4 đứa trẻ thì một em sống dưới ngưỡng nghèo. Và chiến tranh. Sau biến cố tháng 10 năm 2023, kinh tế Israel co lại 21% chỉ trong một quý. Chi tiêu quân sự vọt lên 65% trong một năm. Vậy đâu mới là Israel thật? Cường quốc hay những vết dạn? Để trả lời, phải quay về nơi tất cả bắt đầu. Năm 1897, tại thành phố Basel của Thụy Sĩ, một nhà báo tên Theodor Herzl triệu tập đại hội đầu tiên của phong trào phục quốc Do Thái. Lúc đó, chưa có một tấc đất nào. Herzl viết trong nhật ký: tại Basel, tôi đã lập ra nhà nước Do Thái. 50 năm nữa, mọi người sẽ thấy. Đúng 51 năm sau, điều đó thành sự thật. Ngày 14 tháng 5 năm 1948, ông David Ben-Gurion đọc tuyên ngôn độc lập tại Tel Aviv, làm thật gấp trước khi quyền cai trị của Anh hết hạn lúc nửa đêm. Chưa đầy 24 giờ sau, quân đội của 5 nước Ả Rập tràn qua biên giới. Không có một ngày trăng mật. Hơn 6.000 người Israel tử trận chỉ trong năm đầu tiên, tương đương 1% dân số khi đó. Cũng năm 1948 ấy, tạo ra 2 dòng người tị nạn gần như đối xứng. Khoảng 700.000 người Ả Rập Palestine rời đi hoặc bị đẩy đi. Cùng lúc, tới khoảng 850.000 người Do Thái bị trục xuất khỏi các nước Ả Rập và dồn về Israel. Một bên được nước mới hấp thụ thành công dân. Một bên thì không bao giờ được trở về. Đây là điều phản trực giác lớn nhất. Israel không sinh ra như một quốc gia công nghệ. Nó ra đời như một nhà nước theo định hướng xã hội chủ nghĩa, làm nông nghiệp, sống bằng tem phiếu. Trong những năm thắt lưng buộc bụng, khẩu phần chỉ 1.600 calo mỗi người một ngày. 1/3 lực lượng lao động làm ruộng. Tổ chức công đoàn lớn nhất nước thuê tới 1/4 số người đi làm và sở hữu luôn ngân hàng lớn nhất lẫn hãng tàu lớn nhất. Thư vốn liếng đầu tiên dựng nên đường sắt và nhà máy điện không phải viện trợ Mỹ.
Đó là tiền bồi thường của Tây Đức năm 1952. 3 tỷ Đức mã, trả bằng hàng hóa, nuôi sống nửa triệu người sống sót sau thảm họa diệt chủng. Rồi đến khúc quanh mà gần như mọi câu chuyện đều quên. Năm 1985, lạm phát đã có lúc lên tới 445% một năm. Giá buổi sáng và giá buổi chiều khác nhau. Một kế hoạch ổn định đóng băng lương và giá chỉ sau một đêm. Nhưng thứ khóa nó lại vĩnh viễn chỉ là một dòng luật khô khan. Lần đầu tiên, Ngân hàng Trung ương được quyền nói không với chính phủ, được quyền từ chối in tiền. Cùng một dân tộc, trước 1985 là siêu lạm phát, sau 1985 là ổn định. Thứ thay đổi là luật chơi. Vậy cỗ máy đó là gì? Nó gồm 3 cơ chế. Ghép lại, chúng biến Israel thành một thứ không giống bất kỳ quốc gia bình thường nào. Cơ chế thứ nhất, quân đội như quỹ đầu tư lớn nhất nước. Ở Israel, gần như mọi thanh niên 18 tuổi đều phải nhập ngũ. Những người giỏi nhất được sàng vào các đơn vị như đơn vị 8200, chuyên tình báo tín hiệu, hoặc các chương trình tinh hoa như Tanpiot, mỗi năm chỉ chọn khoảng 50 người từ những thí sinh điểm cao nhất và dạy họ cách tư duy chứ không phải cách chiến đấu. Ở tuổi đôi mươi, họ được giao vấn đề thật, trách nhiệm thật, ngân sách thật. Nhà nước đào tạo những bộ óc kỹ thuật giỏi nhất nước hoàn toàn miễn phí, rồi thả họ ra thị trường, kèm theo một mạng lưới đồng đội cũ theo suốt đời. Kết quả, khoảng 70% công ty an ninh mạng của Israel được lập bởi cựu binh tình báo. 4 nhà sáng lập của Quiz, công ty 32 tỷ đô la, đều bước ra từ đơn vị 8200. Công nghệ quân sự chảy thẳng sang đời sống dân sự, từ xe tự lái cho tới hệ thống đánh chặn tên lửa vòm sắt. Nhưng cỗ máy này còn được tặng một món quà mà nó không tự làm ra. Khi Liên Xô sụp đổ, suốt thập niên 90, gần 1 triệu người Do Thái Liên Xô đổ về một đất nước lúc đó chưa tới 5 triệu dân. 60% trong số họ có bằng đại học. Chỉ riêng giai đoạn 1990 đến 1993, 57.000 kỹ sư bước xuống sân bay, trong khi cả Israel trước đó chỉ có 30.000 kỹ sư. Israel nhập khẩu nguyên một tầng lớp trí thức gần như chỉ sau một đêm, hoàn toàn miễn phí, một món quà của lịch sử, và là món quà chỉ đến một lần. Cơ chế thứ hai, nhà nước châm ngòi rồi bỏ đi. Năm 1993, Israel chưa có ngành đầu tư mạo hiểm nào. Chính phủ bỏ ra 100 triệu đô la để tạo ra nó qua một chương trình tên là Yosma, nghĩa là sáng kiến. Nhà nước rót vốn vào 10 quỹ tư nhân với một điều kiện sắc bén. Mỗi quỹ phải kéo được một đối tác nước ngoài vào để nhập về bí quyết, chứ không chỉ nhập tiền. Và nhà nước cài sẵn một cánh cửa thoát. Sau 5 năm, tư nhân được mua lại phần của nhà nước với giá rẻ. Các quỹ thành công đến mức nhà nước được mua lại sạch và lặng lẽ rút lui vào năm 1998, để lại một ngành đầu tư mạo hiểm tự đứng vững. Trong vòng chưa đầy 10 năm, lượng vốn mạo hiểm tăng gần 60 lần. Và đây là bằng chứng rằng đó là thiết kế, không phải phép màu. Đúng một năm trước, vào 1992, Israel đã thử một chương trình khác tên Inbound. Cùng những con người đó, cùng văn hóa đó, cùng các kỹ sư đó. Inbound thất bại vì cơ chế của nó sai. Đổi cơ chế, cũng dân tộc ấy bùng nổ. Chưa bao giờ đây là chuyện văn hóa. Cơ chế thứ ba, biến mọi điểm yếu thành một ngành xuất khẩu. Không có nước, nên Israel phát minh ra tưới nhỏ giọt. Khởi nguồn từ một kỹ sư tình cờ thấy một cái cây lớn vượt trội bên cạnh một đường ống rò rỉ từng giọt. Hôm nay, nước này tái chế khoảng 90% nước thải, gấp 4 lần bất kỳ quốc gia nào khác, và lọc nước biển để cung cấp khoảng 80% nước sinh hoạt. Rồi đem chính công nghệ đó bán ra toàn cầu. Không có dầu, đúng như câu đùa của bà Golda Meir. Cho đến khi người ta phát hiện những mỏ khí khổng lồ ngoài khơi. Đất nước từng phải nhập khẩu năng lượng, nay ký một hợp đồng 35 tỷ đô la để bán khí cho Ai Cập, một cựu thù. Họ bán nước cho Jordan. Nước sa mạc đi bán nước. Nước không có dầu,
đi bán khí. Mỗi lời nguyền biến thành một món hàng. Và đây là nhận định của tọa độ. Israel không giàu vì được chọn, cũng không vì những tấm séc của Mỹ. Tiền Mỹ gần như toàn bộ là viện trợ quân sự, và nó buộc Israel phải mua vũ khí Mỹ. Tiền đó chảy thẳng về các nhà thầu ở Washington, gần như không hề nuôi một công ty khởi nghiệp nào. Israel giàu vì họ đã chế ra một cỗ máy, một quân đội ươm ra các nhà công nghệ, một nhà nước châm ngòi thị trường rồi biến mất. Những điểm yếu được rèn thành hàng xuất khẩu. Một thiết kế bạn có thể đo đếm, không phải một phép màu bạn phải tin. Nhưng chính thiết kế đó mang sẵn một vết nứt ngay trong bản vẽ. Thứ nhất, nhiên liệu của cỗ máy là nhiên liệu đi vay. Nó chạy bằng làn sóng nhập cư chỉ đến một lần và bằng một thế hệ thanh niên đi lính. Làn sóng đó đã qua, còn chế độ nghĩa vụ thì đang dạn. Vì nhóm tăng nhanh nhất ở Israel lại đứng hoàn toàn bên ngoài cỗ máy. Cộng đồng Do Thái cực đoan gọi là Haredi, sinh trung bình 6,5 con mỗi phụ nữ, nhưng chỉ 54% đàn ông đi làm và phần lớn không nhập ngũ. Cộng họ với công dân gốc Ả Rập, vốn chiếm khoảng 1/5 dân số, nhưng gần như vắng bóng trong ngành công nghệ. Ta có hơn 1/3 đất nước nằm ngoài chính cỗ máy đã làm nên phép màu. Quỹ đầu tư nhân lực quốc gia chỉ tuyển từ những người đi lính, mà 1/3 dân số thì không bao giờ bước vào quân ngũ. Đến năm 2040, riêng người Haredi có thể chiếm 1/5 dân số. Thứ hai, Israel ươm ra nhà vô địch rồi đem bán. Wiz, công ty xuất sắc nhất họ từng dựng, giờ thuộc về Google ở California. Phần lớn công ty khởi nghiệp bị mua sớm bởi các tập đoàn nước ngoài. Lợi nhuận và quyền sở hữu chảy ra ngoài. Xét cho cùng, đây là phòng thí nghiệm thuê ngoài cho đế chế của người khác. Thứ ba, chính sự an ninh nuôi cỗ máy cũng có thể bẻ gãy nó. Chỉ một buổi sáng tháng 10, kinh tế rơi 21% trong một quý. Và mặt tối của cỗ máy xuất khẩu cũng có tên, phần mềm gián điệp như Pegasus, bán cho các chính phủ độc tài như một quân bài ngoại giao, cho tới khi chính nước Mỹ phải đưa nó vào danh sách đen. Cho nên nhận định của tọa độ là thế này. Đây là một trong những cỗ máy thể chế tài tình nhất từng được con người dựng nên, và nó đang chạy trên một nền móng lặng lẽ dạn nít. Thành công là thật, vết nứt cũng là thật. Cả hai, cùng một lúc. Hai câu hỏi sẽ định đoạt chương tiếp theo. Israel có kịp kéo người Haredi và người Ả Rập vào trong cỗ máy trước khi cán cân dân số lật hẳn hay không? Đã có vài tín hiệu lạ. Chính phụ nữ Haredi, chứ không phải đàn ông, đang là người bước vào làm cho Google và Apple. Và điều gì xảy ra khi cú sốc an ninh tiếp theo ập tới, như nó vẫn luôn ập tới? Nhưng câu hỏi sâu nhất lại là câu đơn giản nhất. Làn sóng nhập cư là món quà chỉ đến một lần. Thế hệ đi lính thì đang mỏng dần. Vậy nhiên liệu kế tiếp sẽ đến từ đâu? Một cỗ máy mạnh đến mấy cũng vẫn cần một thứ gì đó để đốt. Hãy nhớ lại, có một quốc gia tí hon khác, cũng không tài nguyên, cũng giàu lên một cách bất ngờ. Đó là Singapore. Nhưng nhìn cho kỹ, hai nước là hai tấm gương soi ngược. Singapore tạo ra của cải bằng trật tự, từ trên xuống. Nhà nước vận hành như một tập đoàn, nắm giữ vốn liếng, gần 2.000 tỷ đô la trong các quỹ của mình và bán ra một sản phẩm trên hết mọi sản phẩm, sự ổn định. Israel tạo ra đột phá bằng hỗn loạn, từ dưới lên. Nhà nước châm một que diêm rồi bỏ đi. Nhiên liệu của nó là thứ ngược hẳn với ổn định. Nhiên liệu của nó là mối đe dọa tồn vong. Hai quốc gia nhỏ bé, đều không tài nguyên, cùng đi tới một đích. Hai hệ điều hành đối nghịch hoàn toàn. Có lẽ không hề có một tọa độ thành công duy nhất. Có cỗ máy được dựng cho trật tự, và có cỗ máy được dựng cho hỗn loạn. Cái nào cũng leo tới đỉnh, và cái nào cũng trả một cái giá riêng. Nhưng đằng sau cả hai có một sự thật mà không cỗ máy nào nói ra. Mọi cỗ máy, dù tài tình đến đâu, đều phải đốt một thứ gì đó để chạy. Singapore đốt nỗi sợ bị bỏ lại phía sau, còn Israel đốt mối đe dọa tồn vong.
và đốt cả những làn sóng người chỉ đến một lần. Những thế hệ thanh niên đang mỏng dần. Khi một dân tộc biến chính nỗi đau của mình thành nhiên liệu, nó bay rất xa, rất nhanh. Nhưng không có nhiên liệu nào là vô tận. Và điều khó nói nhất là không ai biết chắc chuyện gì xảy ra với cỗ máy vào cái ngày nó không còn gì để đốt. Có lẽ đó mới là câu hỏi thật sự. Không phải làm thế nào để trở nên vĩ đại, mà là khi ngọn lửa từng làm nên mình đã tắt, ta sẽ còn lại gì?